Chà lâu ní cứ xong sầm rạp nhom từ dùng chơi bỏ dướng ba riệp trong rồi tròn hái hay là không ní cứ cà rốt để dướng chu hái tỏ mấy những đoạn từ dùng chơi trốn bây giờ đã tôm xó tôm hóm hình một cái có xó bao bằng tích xào súp bây giờ đã thực tray chố bây giờ chập băm cô vía bây giờ đã thực rồi mà chố chúng đã sạch chố rồi bây giờ đã chi chố bây giờ chúng bỏ về sắp chào lâu ní nhom bỏ dớt ban rụi roan hái